Tên tôi là Từ Thấm. Người bạn thân nhất của tôi gọi tôi vào đêm khuya để được giúp đỡ. Nói bị bạn trai yêu quý của tôi là Tôn Yến bắt cóc. Trong trái tim tôi, anh ấy luôn là một chàng trai đẹp trai thuần khiết, kiềm chế sự vô hại. Dòng suối nhỏ. Tôn Yến thằng điên này. Hắn bắt cóc tôi. Tôi đang ở dưới tầng hầm biệt thự của hắn. Hãy đến cứu tôi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đúng 12 giờ sáng, tôi nhận được điện thoại của bạn gái. Cô nói bạn trai phú nhị đại giàu có của tôi, Tôn Yến, đã bắt cóc cô ta. Giọng cô ấy run lên vì sợ hãi. Lại gọi điện thoại nhưng không ai trả lời. Tôi phải đi taxi một mình, đến biệt thự của Tôn Yến ở ngoại ông. Khu biệt thự được xây dựng không lâu, tỷ lệ lấp đầy không cao, đến đêm như thành phố ma. Với tiếng gió hù, như ma kêu. Mất mật khẩu, mở cửa ra, qua ánh trăng yếu ớt từ cửa sổ. Tôi thấy tầng 1 không có ai. Tiểu Giao Song Diệp. Trong bầu không khí như vậy, tôi không dám nói quá to. Không ai trả lời. Tôi đang định gọi lại cho bạn gái, nhưng đột nhiên nghe thấy tiếng bước chân nặng nề và nôn mửa. Tiếng bước chân đến gần, va chạm với kim loại. Nó làm tôi nhớ đến lâu đài châu Âu thế kỷ trước. Tướng quân áo giáp không đầu giết người không chớp mắt. Tôi sợ hãi bởi suy nghĩ của mình. Điện thoại cũng không cầm chắc, rơi xuống đất. Nhấn vào trái tim chịu được nhịp đập điên cuồng. Tôi đang định ngồi xổm xuống nhặt điện thoại di động, đột nhiên một bàn tay đặt trên vai tôi. Tiểu Thiến đừng sợ. Là anh. Tông Yến cầm một cây nến. Ánh sáng lờ mờ chiếu vào mặt hắn trắng bệch, và hắn mang một đôi dép đồng tính trên chân. Ngày xưa dịu dàng đẹp trai, bạn trai với đường dây rõ ràng, lúc này làm tôi hơi sợ. Lùi lại một bước, hỏi hắn tại sao không bật đèn. Đừng đề cập đến việc mất điện đột ngột. Hỏi về tài sản, bên kia họ cũng không biết nguyên nhân là gì, tạm thời không thể khôi phục cung điện. Tôn Yến nhặt điện thoại đưa cho tôi. Không phải chúng ta đã nói rồi sao? Nếu muốn đến thì gọi cho anh. Một cô gái không an toàn vào ban đêm. Sự quan tâm quen thuộc khiến tôi bình tĩnh lại. Theo Tôn Yến đi đến ghế sofa ngồi xuống. Tôi mở miệng nói Tiểu Giao. Gọi và nói là anh đã bắt cóc cô ta. Tôi nhìn chằm chằm vào mặt Tôn Yến, nhưng hắn không có gì bất thường. Thay vào đó lại cười nhạo tôi. Cô ta lại đi đâu uống rượu nữa. Cuộc phiêu lưu lớn. Chỉ có em mới tin cô ấy đến uống nước thôi. Tương tự, nó đã xảy ra vài lần trước đây. Tiểu Giao là nhân cách biểu diễn. Nghĩ ra là nghĩ ra. Biệt thự mất điện, nước cũng lạnh. Tôi uống mạnh, không thể không run rẩy. Cô bé này. Tôi bắt taxi đến đây lúc nửa đêm. Buồn ngủ. Tôn Yến nhẹ nhàng chạm vào đầu tôi. Lên lầu ngủ đi. Dù sao thì ngày mai cuối tuần, phòng tư vấn cũng không được sắp xếp. Tôi đi theo Tôn Yến về phía tầng 2. Thế nào cũng không yên tâm, lại lặng lẽ gửi tin nhắn cho bạn thân Tiểu Giao. Khoảnh khắc gửi xong tin nhắn, âm thanh gợi ý quen thuộc của điện thoại trái cây vang lên phía sau. Tôi cảm thấy toàn thân mình như bị nổ tung. Anh xem điện thoại của em quên lấy rồi. Tôn Yến bước vài bước xuống cầu thang, cầm lấy điện thoại trên bàn nhìn một cái. Giao diện của tôi vẫn hiển thị bên kia chưa đọc, nhưng không có âm thanh nào từ phần còn lại của biệt thự. Xem ra đúng là tôi đa tâm rồi. Đây chỉ là một trò đùa khác của bạn gái thôi. Thức dậy một lần nữa, đã 10 giờ sáng rồi. Phật ra thật sự rất ngủ ngon. Đến tầng 1 không thấy Tôn Yến. Tôi nhớ lại chuyện tối qua, lại gọi điện thoại cho Tiểu Giao, vẫn không ai trả lời. Tôi nhớ những gì Tiểu Giao nói trong điện thoại. Tầng hầm đó. Tôi quen thuộc với mọi phần của biệt thự. Chưa bao giờ thấy tầng hầm, cũng chưa từng nghe Tôn Yến nhắc đến. Biệt thự lớn. Tôi cũng chỉ có phòng tiện ích ở sân sau chưa từng vào qua. Nếu có tầng hầm, cũng chỉ có thể giấu ở dưới phòng tiện ích. Tôi đi ra sân sau, bỏ qua một bức tranh tường kỳ lạ được chạm khắc, đến trước cửa phòng tiện ích. Tay tôi vừa đặt trên tay nắm cửa. Giọng nói của Tôn Yến từ phía sau chuyển tới. Em đang làm gì vậy? Dù là ban ngày, tôi vẫn bị sốc. Tôn Yến đứng trong bóng tối. Tôi không nhìn rõ mặt hắn, nhưng trong tiềm thức cảm thấy hắn đang che giấu điều gì đó. Tôi chỉ hơi tò mò, muốn vào xem. Bên trong đầy những thứ linh tinh, lộn xộn, bụi cũng nhiều. Nếu em muốn xem, hôm khác anh sẽ nhờ người bán thời gian dọn dẹp. Tôn Yến bước đến bên cạnh tôi, nắm tay tôi đưa tôi trở lại tầng 1. Trên bàn có đủ loại đồ ăn sáng. Ném chìa khóa xe sang một bên. Trung tâm thành phố cách đây 1 giờ. Có vẻ như hắn dậy sớm, đi ra ngoài mua sớm cho tôi rồi. Tôn Yến luôn tốt với tôi.
Mọi người xung quanh đều nói hắn là bạn trai kiểu mẫu và cầu hôn tôi. Tiểu Giao cũng hết lời khen ngợi hắn. Lần trước là tôi và Tiểu Giao cùng đến đây, chúng tôi và Tôn Yến chơi cả ngày với bai. Vẫn ở lại biệt thự. Hắn không có động cơ bắt cóc Tiểu Giao. Tôi đã dành một ngày với hắn ở công viên rừng gần đó. Đến 0 giờ tối, tôi lại ở biệt thự của hắn. Tivi biệt thự đôi khi không có. Tôn Yến rót nước cho tôi, lạnh quá, tôi không uống. Tôi ngủ thiếp đi. 2 giờ đêm, tôi bị đánh thức bởi cơn ác mộng, ngủ mắt dễ dàng đi vào nhà vệ sinh. Bùm, bùm. Âm thanh này quá đột ngột. Tôi ngạc nhiên đến nỗi vội vàng đứng dậy khỏi nhà vệ sinh, suýt trượt chân. Gương phản chiếu hình ảnh của tôi, đầu ướt dính vào mặt. Sắc mặt trắng bệch, trong mắt đầy sợ hãi. Tôi lắng nghe cẩn thận nguồn gốc của âm thanh. Lần này gấp hơn. Có người đang cọ ống nước. Âm thanh này liên tục và nhịp nhàng, khiến tôi không tự chủ được liên tưởng đến tối qua lúc mới đến biệt thự nghe thấy động tĩnh gì đó. Tôn Yến rất ít khi đi đôi dép đồng tính đó. Tại sao tối qua lại mặc? Có phải là để che đậy cái này từ dưới lòng đất không? Âm thanh phát ra. Chuyện xảy ra ở tầng hầm. Để nó trong mắt tôi, hấp dẫn như dòng sông. Hơn nữa bạn gái cả ngày đều không trả lời tin nhắn của tôi. Cuối cùng tôi quyết định đến phòng tiện ích một lần nữa, tìm kiếm tầng hầm có thể tồn tại. Tắt tiếng điện thoại đi. Không dám mở đèn tin, lặng lẽ. Cuối cùng tôi lại đến cửa phòng tiện ích. Tôi cẩn thận nhìn lại, sợ Tôn Yến lại đột nhiên xuất hiện. Cũng may lần này không có ai. Tôi nhấn tay nắm cửa và đẩy vào trong, nhưng lại phát hiện làm sao đều không đẩy được. Hình như Tôn Yến đã khóa cửa rồi. Các loại chìa khóa biệt thự Tôn Yến đều để trong tủ ở cửa vào tầng 1. Không biết chìa khóa phòng tiện ích có trong đó không, nhưng lúc này tôi chỉ có thể đánh cược. Tôi đi đến lối vào, bỏ tất cả chìa khóa vào túi. Đèn trong biệt thự bỗng nhiên sáng lên. Tôn Yến nhìn tôi vô cảm. Thấm Thấm sao không ngủ? Em đã gặp ác mộng, cơ thể dính. Em muốn đi tắm rồi tìm giày mới. Hắn không nghi ngờ, còn giúp tôi ngâm nước tắm xong mới tiếp tục đi ngủ. Tôi không vào bồn tắm nước ấm, nhưng lại đi ra sân sau. Lần này rất tốt. Nếu lối vào, tôi mở cửa phòng tiện ích. Phòng chứa đầy bụi và mạng nhện, lộn xộn. Tôn Yến không nói dối, thực sự không có gì trong phòng tiện ích. Tôi thở dài, đang rời đi. Nhưng vẫn chưa đợi tôi thở dài xong, lại nghe thấy vài tiếng động nữa. Tôi nuốt nước miếng, can đảm đặt tay xuống sàn phòng tiện ích. Em là âm thanh của ngăn kéo. Có người ở dưới. Thì ra thật sự có tầng hầm. Tiểu Giao là cậu phải không? Tôi thì thầm. Âm thanh dưới lòng đất càng lớn hơn. Tôi tìm kiếm cẩn thận trong phòng tiện ích. Có lối vào tầng hầm không? Nhưng chỉ tìm thấy một khe hở. Tôi nằm xuống đất, dùng ánh sáng của điện thoại di động nhìn vào từ khe hở. Một khuôn mặt phóng to xuất hiện trước mắt. Tôi gần như hét lên. Đó là Tiểu Giao, cô ấy đang nằm trong tầng hầm hẹp. Mặt bẩn lắm, mắt đầy nước mắt, như một con thú nhỏ tội nghiệp. Đừng sợ ta báo phúc, đừng sợ, sẽ cứu cậu. Tín hiệu quá yếu. Tôi muốn quay lại biệt thự và trở nên giàu có. Lại va chạm với Tôn Yến. Hắn hỏi sao không đi tắm. Tôi hỏi hắn sao anh vẫn chưa ngủ. Anh vừa nghe thấy một tiếng động lạ trong sân, âm thanh của bánh ngọt, tưởng là trộm. Vì vậy, xuống và xem. Em hơi khát, muốn uống chút nước nóng. Vậy anh sẽ đổ cho em. Người đưa đêm dịu dàng cười xoa xoa mặt tôi. Vào bếp. Tôi đếm ngược. Bỗng nhiên nghĩ, trước đây tôi ở biệt thự đều là một đêm ngủ ngon, ngủ đến bình minh. Chỉ có đêm nay tôi không uống nước hắn cho. Thức dậy giữa đêm. Chẳng lẽ trước đây hắn luôn ở trong nước tôi uống sao? Đã bỏ thuốc rồi sao không uống? Tôi nhìn nước ấm mà Tôn Yến đưa tới, da đầu tê dại, không biết phải làm gì. Tôn Yến cười nhìn tôi, đột nhiên hỏi Thấm Thấm. Em có biết hết không? Biết gì? Em sẽ không lừa dối nữa phải không? Tôi tức giận, nhìn chằm chằm vào Tôn Yến. Anh đã nói rồi, em không thích hợp để nói dối. Bộ não của anh là một mớ hỗn độn, đang gấp. Tôi từ trong túi lấy cây búa vừa lấy trong phòng đựng đồ ra, giữ phòng thủ trước mặt. Đây là muốn giết anh sao? Đôi mắt cau mày của Tôn Yến lộ ra chút đau đớn. Đừng lại đây.
Tại sao anh lại bỏ tù Tiểu Giao? Hắn muốn gần tôi, bị cái búa trong tay ép phải lùi lại. Chào bạn, không muốn em biết về số tiền này. Hắn giơ tay lên, tay áo lên. Trên cánh tay rõ ràng là một vết sẹo sâu. Tiểu Giao thực sự đang ở tầng hầm. Cô ta thường xuyên tìm anh mượn tiền, bởi vì các em là bạn thân. Đã mượn hết rồi, cũng chưa bao giờ đề cập đến việc yêu cầu cô ta trả lại tiền. Nhưng em biết không, hôm trước cô ấy lại đến mượn. Số tiền quá lớn, anh đã từ chối. Cô ta đâm tôi. Tôi nói tôi muốn báo cảnh sát. Rồi hắn cởi quần áo ra, nói muốn kiện tôi cưỡng hiếp. Xin lỗi em. Anh đã quá sợ hãi, không biết xử lý như thế nào. Cũng sợ em không tin muốn chia tay với anh. Có một cái lỗ nhỏ dưới phòng tiện ích, anh đã nhốt cô ta ở đó. Tôn Yến quỳ trên mặt đất, che mặt và khóc. Vết sẹo chưa lành trên tay hắn dường như đang âm thầm cười nhạo tôi. Không phải bây giờ tôi không tin hắn sao? Trái tim tôi bị xé toạc, vô tình ném búa xuống. Hắn luôn tốt bụng và dịu dàng, chăm sóc cho tôi. Tôi không nên nghi ngờ hắn. Quan trọng hơn là Tiểu Giao gần đây của thật đã mua rất nhiều hàng xa xỉ. Đó không phải lỗi của anh. Chúng ta sẽ thả cô ấy ra, sau đó tìm cảnh sát để nói rõ sự thật. Em đang chứng minh cho anh. Tôi theo Tôn Yến vào phòng tiện ích. Hắn bấm nút trên tường, mở 3 tầng. Tiểu Giao bị trói rất chặt, dựa vào đường ống run rẩy. Cô ấy rất phấn khích khi nhìn thấy tôi. Tôn Diễn tiến lên tháo dây thừng tay chân cô ấy ra. Cô lập tức xé cái miệng của mình ra, sung sùng mắng Tôn Diễm. Đồ hiếp dâm. Đủ rồi. Tiểu Giao, tôi thật sự không nghe được. Nắm lấy cổ tay cô ta, quay đầu lại và đi ra ngoài. Tiểu Giao mở to mắt nhìn ta. Cậu điên rồi sao? Hắn bắt cóc tôi và cố cưỡng hiếp tôi. Cậu còn nói thay cho hắn. Người tôi nhìn rõ là cô. Chúng ta sẽ đến hội đồng cảnh sát. Hãy để cảnh sát trả lại công lý cho chúng tôi. Tôi kéo Tiểu Giao chuẩn bị ra khỏi tầng hầm. Nhưng vừa vào phòng tiện ích, biệt thự lại bị sập. Cẩn thận, đó là tiếng hét của Tôn Yến. Hắn đang gọi tôi sao? Sau đó tôi nghe thêm 2 tiếng nữa, hình như là âm thanh của sàn nhào lộn. Phòng đồ lặt vặt tối không trong suốt, một nỗi sợ hãi lớn dâng lên trong tôi. Tôn Yến, anh ở đâu? Chuyện gì vậy? Tôi nghe thấy tiếng ai đó thở hổn hển. Và nó ở gần đó, nhưng không thể tìm ra người đó ở đâu. Dưới chân không biết vấp ngã cái gì, tôi ngã xuống đất. Ngay lúc này, đèn lại sáng rồi, đột nhiên phát hiện có người nằm ở chân tôi. Là Tiểu Giao, trán cô vẫn đang chảy máu. Người bất động. Mà Tôn Yến chậm rãi bước vào tôi. Hắn đang cầm một cái búa nhỏ giọt máu. Tôi sợ đến nỗi toàn thân run lên, cảm giác như mình sắp ngạt thở. Tôn Yến, anh muốn làm gì? Sao anh lại làm vậy? Đừng sợ. Tay Tống Yến còn dính máu. Mọi thứ không như em nghĩ đâu. Nghe anh giải thích. Em vừa quay lại, Tiểu Giao sắp tấn công em. Anh nhắc em là không kịp rồi. Chỉ có thể nói đến đây. Tôn Yến nghẹn ngào nói không được nữa. Hắn cứ lặp đi lặp lại, xin lỗi. Tâm trạng tôi ổn định hơn một chút. Lấy hết can đảm nhìn Tiểu Giao. Trong tay cô cũng nắm chặt một cái búa. Đồ lặt vặt chất đống này hóa ra là vũ khí giết người. Chẳng lẽ là Tiểu Giao muốn hại tôi sao? Nhưng cô ấy đã. Tôn Yến vì cứu tôi một cái búa giết Tiểu Diêu. Chúng ta làm gì? Còn gọi cảnh sát không? Thầm thầm, anh thật sự không cố ý. Anh chỉ muốn bảo vệ em. Giọng hắn rất khàn, làm tôi có chút xa lạ. Không thể gọi cảnh sát, chúng ta đã nói là sẽ kết hôn. Anh không muốn vào tù. Tôn Yến sợ quá. Hãy nghe anh. Tôn Yến phê tay ôm mặt tôi. Có một sự điên rồ trong mắt hắn mà tôi chưa từng thấy trước đây. Ngoại trừ em, không ai biết Tiểu Giao đã đến biệt thự của anh. Chúng ta chỉ cần xử lý xác của Tiểu Giao sạch sẽ thôi. Sẽ không ai nghi ngờ chúng ta. Tôi khóc trong đau đớn. Cuối cùng hôn lên trán tôi, chỉ lặng lẽ dán vào tôi như vậy. Em yêu anh, yêu em. Chỉ có em mới có thể giúp anh. Cuối cùng tôi đã đồng ý với Tôn Yến. Hắn là vì tôi mới đánh nhầm Tiểu Giao. Tôi không thể giết hắn. Tôi chỉ có thể chống lại lương tâm của mình, giúp hắn xử lý xác chết. Anh sẽ lên lầu tìm một chiếc vali, vận chuyển thi thể của Tiểu Giao. Tôi không dám ở đây một mình, thậm chí không dám nhìn lại thi thể của Tiểu Giao nữa. Em sẽ đi với anh. Chúng ta cùng nhau. Chúng tôi tìm thấy chiếc vali lớn nhất.
Tôn Yến đưa nó lên phía trước, nhưng quay lại cửa phòng tiện ích. Tôn Yến đột nhiên dừng lại. Hắn quay đầu kinh hãi nhìn tôi. Thi thể đã biến mất. Tôi đẩy Tôn Yến ra, tự chạy vào. Trên mặt đất vẫn còn vết máu chưa khô, nhưng xác của Giao đã biến mất. Tôn Yến, chuyện gì vậy? Tôi nắm tay Tôn Yến có chút kích động. Tiểu Giao có phải không thay đổi không? Không biết. Sau khi anh đập cô ta một cái búa, chỉ có thể mở miệng. Sau đó đèn sáng lên, thấy cô ta mất nhiều máu như vậy, lại bất động. Cứ tưởng cô ta chết rồi. Nói về chuyện đó, đã sống ở đây. Hãy gọi cảnh sát. Hãy để cảnh sát đến tìm cô ta. Tôi thực sự sợ hãi. Nếu cô ta chưa chết, chúng ta sẽ tìm cô ta trước, sau đó đưa cô ta đến bệnh viện giải thích rõ ràng hiểu lầm. Nếu không anh đánh cô ta, vẫn phải ngồi tù. Tìm cô ta trước được không? Hắn lo lắng cũng có lý. Tôi đi theo hắn, trở về biệt thự tìm Tiểu Giao. Gâu. Điện thoại đột nhiên rung một chút. Là WeChat của Tiểu Giao. Hình ảnh cô ấy gửi đã ngăn cản tôi thành công. Tiếp tục theo bước chân của Tôn Yến. Đó là hình ảnh Tôn Yến đang ngược đãi một cô gái. Tin nhắn phía sau càng đặt tôi ở chỗ cũ. Nhưng ảnh chụp màn hình bài đăng của một diễn đàn trong khuôn viên trường. Thời gian là 3 năm trước. Tôn Yến và một cô gái trên giường video đã được gửi lên mạng. Thân phận của hai người cũng nhanh chóng bị thịt người ra. Cư dân mạng đều mắng cô gái không biết xấu hổ, tham lam tài sản của thế hệ thứ hai giàu có. Tiểu Giao gửi ảnh chụp màn hình video của tôi rất rõ ràng, rất hoang dã. Dấu vết trên người cô gái khác nhau, rõ ràng không phải lần đầu bị ngược đãi. Phía sau còn có tin tức về cô gái mất tích. Câu nói cuối cùng của Tiểu Giao là không cần tin tức tặng tiệc. Cô gái này không hề mất tích, mà là bị hắn giết. Đã nói với tôi trước đây, hắn đã yêu tôi ngay từ cái nhìn đầu tiên. Tôi là mối tình đầu của hắn, vì vậy hắn đã chăm sóc tôi. Tôi nói tôi không muốn ở chung phòng trước khi kết hôn. Hắn cũng tôn trọng ý kiến của tôi. Không ngờ người như vậy lại là ma đầu. Hóa ra hắn luôn lừa dối tôi. Đang nghĩ gì vậy? Giọng nói của Thiến Thiến hồng nhạn vang lên bên tai. Tôi vô thức muốn giấu điện thoại. Không có gì, chỉ là đang nghĩ Tiểu Giao giấu ở đâu. Một đêm, tôi mệt quá. Tôi không dám nhìn vào mắt hắn, chịu đựng sợ hãi bước vài bước về phía trước. Cũng may là Tôn Yến không nghi ngờ chúng tôi đi lên lầu. Anh đã tìm dưới lâu rồi, có lẽ cô ta đang trốn trên lầu. Nếu em mệt mỏi thì nghỉ ngơi đi, anh tìm thấy người đang gọi em. Nếu để hắn tìm được Tiểu Giao trước, Tiểu Giao chắc chắn sẽ trả lời. Tôi cũng cùng nhau tìm đi, hai người nhanh hơn. Tôi đi theo hắn để gửi tin nhắn cho Tiểu Diêu. Trong tủ quần áo phòng khách nơi cậu ngủ, tôi đã nói với Tôn Yến một câu, chia ra tìm đi, như vậy nhanh hơn. Cuối cùng tôi lẻn vào phòng mình. Cái này phải đóng cửa. Tôn Yến đưa tay ngăn tôi lại. Tiểu Giao quá nguy hiểm. Nếu cô ta lại làm tổn thương em thì sao? Em sẽ an toàn hơn nếu ở lại với anh. Trong lòng tôi đang vội, nhưng cũng không nói được lời phản bác gì. Chỉ có thể đi trước một bước đến tủ quần áo giả vờ tìm kiếm. Khi hắn không chú ý, tôi mở cửa tủ quần áo. Tiểu Giao đã chết rồi, che mình bằng một đống quần áo. Mặt cô vì mất máu nhiều và trông rất nhợt nhạt. Tôi không dám nói chuyện với cô, gật đầu với cô, rồi vội vàng đóng cửa tủ quần áo lại, nói với Tôn Yến xem ra không có ở đây. Chúng ta đi xem phòng khác xem sao. Tôi vượt qua Tôn Yến đang đi ra ngoài, nhưng bị hắn nắm lấy cổ tay. Làm gì vội vậy? Hắn mỉm cười và nhìn tôi. Độ cong của khóe miệng rất thấm người. Đây không còn là Phúc tôi biết nữa. Anh chỉ muốn tìm cô ta thôi. Sẽ tệ hơn nếu cô ta thoát được. Đi thôi. Tôi cười miễn cưỡng, muốn đưa Tôn Yến đi ra ngoài. Hắn vẫn kiên trì đứng tại chỗ. Đừng đi, nghe anh nói chuyện này. Chết tiệt, anh có tìm thấy Tiểu Giao không? Anh sẽ kể cho em một câu chuyện được không? Giờ này còn kể chuyện gì nữa? Đi tìm người nào? Anh thực sự đã có một cô gái, nhưng cũng bị ép buộc. Kẻ giết người thực sự là Tiểu Giao. Tôi không thể tin được khi nhìn Tôn Yến. Tiểu Giao vì sao muốn hại hắn? Em biết mà, anh quen cô ta trước khi gặp em. Trước đây cô ấy thường giới thiệu các cô gái với anh. Đổi lại, anh cũng sẽ cho Tiểu Giao khoản phí tương ứng làm phí giới thiệu. Nhưng chúc ngủ ngon. Chưa bao giờ nghĩ sẽ giết ai cả. Lúc đó cô ấy giới thiệu cho anh một cô gái, tên là Tư Tư. Chúng tôi đã uống quá nhiều trong một bữa tiệc. Khi tôi thức dậy, Tư Tư và anh đã quan hệ rồi, còn bị Tiểu Giao quay video. Sau đó Tiểu Giao lợi dụng chuyện này, đòi rất nhiều tiền.
Cho đến một ngày, anh phát hiện ra rằng Tư Tư thực sự là màn trình diễn của Tiểu Giao. Nghi là họ âm mưu tống tiền anh. Hôm đó anh hẹn Tư Tư đi chơi một mình. Và sau đó anh đã giết cô ta. Không, anh không có. Tôn Yến che đầu mình. Rất đau đớn. Tiếp tục đến ngày đó, chúng tôi đã cãi nhau rất dữ dội. Anh vừa kích động liền lên tay đẩy cô ta một chút. Kết quả cô ta không đứng vững, rơi rồi, mở ra, ngã xuống đất, không còn nhịp tim và hơi thở. Anh gọi cho Tiểu Giao. Cô ấy nói cô ấy có thể giúp anh xử lý xác của Tư Tư, miễn là anh tiếp tục đưa tiền cho cô ta. Anh không có cách nào. Bố mẹ anh chỉ có một đứa con trai. Xảy ra chuyện, họ sẽ làm gì? Tôi thất vọng nhìn Tôn Yến. Hóa ra hắn là một người ích kỷ và máu lạnh như vậy. Tư Tư là do anh giết. Vậy tại sao anh lại nói Tiểu Giao là thủ phạm thực sự? Đôi mắt đỏ của Tôn Yến đang hướng về phía tôi. Tôi đã sợ. Nói với tôi mọi thứ. Đã thuê một thám tử Tư để kiểm tra, mới phát hiện ra rằng trước khi Tư Tư quan hệ với anh đêm đó là bị Tiểu Giao hạ thuốc. Hơn nữa Tiểu Giao là khi xử lý Tư Tư. Đây Tư Tư đang cử động, cô ấy còn sống, vẫn chưa chết. Thầm thầm. Tư Tư bị Tiểu Giao chôn sống. Chị ta mới là kẻ giết người. Vớ vẩn. Tiểu Giao xông ra khỏi tủ, cầm một cái búa đập vào Tôn Yến. Phản ứng của Tôn Yến rất nhanh, cái búa chỉ trúng cánh tay hắn. Tiểu Giao bị hắn đá ngã xuống đất. Chắc hẳn hắn đã sớm biết Tiểu Giao giấu ở trong tủ quần áo. Cái búa rơi xuống chân tôi đã nhặt nó lên. Là hắn đang nói dối cậu. Tư Tư là em họ của tôi, nhưng tôi không hề bỏ thuốc. Làm sao tôi có thể đẩy người thân của mình vào hố lửa? Chính là Tôn Yến, tên biến thái này đã ép gặp em họ tôi. Tôn Yến không phải là người. Hắn sỉ nhục em họ tôi, đe dọa. Tiểu Giao nằm trên mặt đất ôm bụng, trông rất khó chịu. Anh không nói dối, lắc đầu với tôi, nước mắt trong mắt. Tôi đứng tại chỗ, cố gắng khống chế bàn tay run rẩy của mình, từng bước lùi về phía cửa. Hai người chắc là cùng nhau rồi. Cô gái đó làm sao còn có thể thoải mái trốn tránh trách nhiệm? Các ngươi đều phải xuống địa ngục, tất cả đều đáng bị trừng phạt. Tôi muốn báo cảnh sát. Ha ha. Là một người phụ nữ ngu ngốc không tốt sao? Vốn là còn muốn hào hảo cùng cô từ từ chúc ngủ ngon. Tại sao cô lại không thông minh như vậy? Anh đang làm gì vậy? Đừng lại đây, tôi đã vung cái búa. Tôn Yến khinh miệt nhìn tôi. Ha ha, cô nghĩ cái búa này có thể ngăn tôi không? Tôn Yến dùng tay không đoạt lấy cái búa của tôi. Đừng đấu tranh nữa. Luôn giữ mình như ngọc bích. Không có nhiều phụ nữ như cô. Chắc là vui đấy. Tiếc quá. Hôm nay năm sau tôi nhất định sẽ đốt thêm giấy cho cô. Nói cho cô biết trước khi chết cũng không sao. Các cô gái, nếu không tốn tiền, làm sao có thể bị tôi lừa được? Tôi cảm thấy bây giờ cái vẻ mặt âm thanh độc ác này trên khuôn mặt hiện tại thích hợp hơn là nhẹ nhàng giả vờ. Bạn thân nhất của cô, Tiểu Giao, nợ nần chồng chất vì đánh bạc. Không, tôi luôn đưa tiền cho cô ta để hỗ trợ cô ta. Cô ta đã bị cho vay nặng lãi từ lâu rồi. Tôi có lợi gì không? Giọng tôi run rẩy, nói đến nhớ nhung nhưng lại cười thành tiếng. Một người phụ nữ thông minh như cô làm tôi phát ốm. Cô biết không? Nếu cô biết nhau một chút, là một người phụ nữ ngu ngốc, giả vờ như không biết gì cả, phục vụ tôi ngoan ngoãn, yên tâm làm công cụ trút giận của tôi, cũng sẽ không thay đổi. Hôm nay, hãy mang theo bí mật của tôi và đi. Tôi sẽ chơi cô thật tốt. Ném búa cho Tiểu Giao. Cho cô một cơ hội nữa. Giết cô ta đi. Sau này tiếp tục giúp tôi tìm người phụ nữ mới. Tôi cũng tiếp tục giúp cô trả tiền. Hoặc là các cô đi cùng nhau. Tôi nhìn về phía Tiểu Giao. Cô nhặt cái búa lên, che bụng khó khăn đứng lên. Chuyện đến bây giờ, tôi không còn mong Tiểu Giao và Tôn Yến bỏ qua cho tôi nữa. Hai người này một là ác quỷ, một là điên. Tôi nhắm mắt tuyệt vọng. Tôn Yến chết đi. Tôi mở mắt ra, nhìn thấy Tiểu Giao ném mạnh cái búa vào đầu Tôn Yến. Tôn Yến sẽ mất mạng trong hành động. Chuyện này xảy ra quá nhanh. Không chỉ mình tôi, ngay cả Tôn Yến cũng nghĩ Tiểu Giao sẽ giết tôi. Cho nên hắn hoàn toàn không có phòng bị, mới bị Tiểu Giao đập trúng. Tiểu Giao nhổ nước miếng ở Tôn Yến. Lần đầu tiên tôi thấy cô ta làm chuyện này. Tôn Yến, mày giết em họ tao, lại nghĩ tao sẽ tiếp tục giúp mày ư? Chỉ bởi vì mày có 2 đồng tiền thối. Lúc trước tao chỉ chơi đùa với mày để sống sót.
Tôi đã mơ về em họ của tôi suốt thời gian qua. Cô ấy khóc để tôi trả thù cho cô ấy. Tiểu Giao như điên rồi. Vừa cười vừa khóc. Bây giờ có thể xuống và xin lỗi cô ấy. Nói xong lại đánh thêm một cái búa nữa. Kết thúc cuộc đời của Tôn Yến. Tiểu Giao cậu, sao lại cứu tôi? Thầm Thầm, có nhớ khi bạn lần đầu tiên gặp cậu, tôi đã nói gì với cậu chưa? Tôi nói cậu trông giống em họ tôi. Đặc biệt là đôi mắt đó. Vì vậy, tôi thực sự không thể chịu đựng được việc Tôn Yến sẽ làm tổn thương cậu. Tôi đã tìm hắn suốt thời gian qua. Cầu xin hắn tha cho cậu, đừng làm hại cậu. Cho nên mới bị hắn nhốt lại. Lúc đầu hắn nói muốn gặp em họ tôi. Lúc đầu tôi đã từ chối. Nhưng bất đắc dĩ điều kiện hắn đưa ra quá mức hấp dẫn. Tôi không thể từ chối. Lúc đầu tôi cũng không biết Tôn Yến là tên điên này. Thật sự sẽ vì thỏa mãn con thú của mình, tình dục. Tôi xấu hổ với em họ tôi. Từ khi tôi biết em họ của tôi bị Tôn Yến giết, từng giây từng phút, tôi muốn trả thù cho em họ mình. Bây giờ cuối cùng tôi cũng có cơ hội đạt được điều mình muốn. Cậu giúp tôi báo cảnh sát. Cuộc đời tôi, từ liên hệ với cờ bạc và khoảnh khắc giới thiệu cô gái với Tôn Yến, đã xong rồi. Tôi nghĩ tôi sẽ phải ngồi tù suốt quãng đời còn lại.